from the orifice till the end of the canal. Thì lúc nào là khi mà điều trị nội nha thì chúng ta cũng phải chú ý là chúng ta phải làm sạch từ cái lỗ miệng, lỗ ống tủy và đến cái lỗ chóp, và sau đó là chúng ta phải chám bít tốt ở những cái ống tủy như thế này. And the most important word here, the entire root canal. It means completely from the orifice till the foramen. Và cái vi khuẩn phải được làm sạch toàn bộ từ cái phần lỗ mở tủy đến cái lỗ chóp luôn. So sometimes we might have obstructions or some things which block the canal and prevent us to reach to the end of the canal. Đôi khi là chúng ta có thể gặp những cái cản trở hoặc là những cái tắc ống tủy làm cho chúng ta sẽ không thể đi được đến cái chiều dài làm việc của mình. So like what happened with the blockage, now when we have something inside the canal, it prevents us to reach to the end of the canal. Thì khi mà chúng ta tắc ống tủy thì chúng ta sẽ có những cái cản trở ở trong ống tủy và ngăn chúng ta đi đến cái điểm chóp. So this will prevent us to negotiate the canal, and this prevent files to reach to the end of the canal. Thì những cái cản trở trong ống tủy này nó sẽ cản trở cái trong chúng ta thăm dò cái ống tủy phía dưới và đi đến được cái điểm thắt chóp, điểm chóp của ống tủy. So this area here could not be cleaned and shaped, so bacteria will accumulate here. Thì những cái vùng ở phía dưới, những cái vị trí cản trở này thì không được làm sạch, do đó là vi khuẩn rất là nhiều. And then what will happen? This will cause lesion. Thì khi mà cái điều đó xảy ra thì chúng ta sẽ có hình ảnh cái sang thương quanh chóp, quanh cuống được tạo ra. And this lesion will enlarge with time. Và nó sẽ lớn lên theo thời gian. Like you can see here. Như là hình X-quang này. So the problem is not with the things here. The problem is because we could not reach to the end of the canal. Thì cái vấn đề ở đây là chúng ta không thể nào đi được đến chóp và làm sạch đó. And as we said, we should clean the canal from the beginning till the end. So now this area here, we could not reach to the end. There is a lot of bacteria. Như vậy theo cái lý thuyết của chúng ta là chúng ta phải làm sạch từ điểm bắt đầu cho đến điểm cuối của cái chóp luôn, nhưng mà trên phim này á, thì chúng ta chỉ dừng ở đây thôi, tức là còn một cái đoạn rất là dài chứa rất là nhiều vi khuẩn mà chúng ta không làm sạch được. We will wait till he finished his phone. So now, and as I told you, 1 millimeter short without cleaning increase the failure 12%. Thì như tôi đã nói là cứ mỗi 1 mm ống tủy không được tạo dạng, không được làm sạch đó, thì cái tỷ lệ thành công sẽ giảm đi 12%. So in this case, if I could clean the canal to the end and reach to the end, thì trong trường hợp này nếu mà tôi có thể là đi đến cái điểm chóp và tôi có thể làm sạch và chấm bít được, this lesion here will disappear. thì cái sang thương ở ngay chỗ này nó sẽ biến mất. So remember always, we have to clean the canal from the beginning to the end. Là luôn luôn nhớ là chúng ta phải làm sạch từ lỗ mở tủy, lỗ miệng tủy đến chóp trên răng. Unfortunately, instruments might break inside the canal. Và điều không may là những cái cây trầm nó có thể gãy ở trong ống tủy. So they might break at anywhere inside the canal, like here, 1, 2, 3. Thì nó có thể gãy bất kỳ nơi nào ở trong tủy, với giống như trên hình này chúng ta có 1 đoạn trâm gãy, 2 đoạn trâm gãy và 3 đoạn trâm gãy. So the presence of broken instrument in the canal itself, it does not cause the failure,
but the failure is due to we could not reach to the end of the canal. Thì bản thân cái cây trâm gãy nó không làm cho nồi nha thất bại, mà cái vấn đề là chúng ta không có đường đi đến xuống và làm sạch được đến chóp. So the presence of any, when a broken file like here or like here, what happened? This area we could not reach to the end. So it is the presence of any necrotic tissues and infected pulp which remained in the apical canal. Thì như vậy nó với những cái vị trí trâm gãy ở trên hình cái mũi tên thì còn một đoạn phía dưới là không còn rất là nhiều cái mô tủy bị thâm nhiễm khuẩn mô hoại tử và không được làm sạch. And because there is a necrotic tissues, there will be bacteria here. Tại vì là nó là mô tủy hoại tử phía dưới, thành ra là rất nhiều vi khuẩn ở dưới. So when we place a file here or irrigation, we could not reach to those bacteria. Thì khi mà chúng ta không thể đưa file hoặc là không thể bơm rửa xuống cái vùng dưới này. According to this article, they said the frequency rate for fractured instruments, it is between 0.7 to 6% of the cases. Thì cái nghiên cứu cho thấy là cái tần số mà xuất hiện cái dụng cụ gãy thì nó thay đổi từ 0,7% cho đến 6% các ca. So if you treat 100 patients, you might break instrument in 6 of them. Thì nếu mà chúng ta điều trị 100 bệnh nhân thì chúng ta có thể làm gãy file khoảng tầm 6 bệnh nhân. Fractured instrument occurs more in molar than in premolar or anterior. So molars, it's the main site of a broken instrument. Thì những cái dụng cụ gãy thì nó thường xuất hiện ở những cái răng hàm lớn hơn là cái răng hàm nhỏ và cái răng trước. 91% of the files are broken at the apical area. Và 91% đó là dụng cụ gãy thì nó sẽ gãy ở 1/3 chóp. 54% of the files are broken in the severely curved canal, like this here. Thì 54% thì dụng cụ gãy sẽ gãy ở những cái đoạn ống tủy cong nhiều. Now, how we will manage the broken instruments? Thì bây giờ chúng ta sẽ xử lý những cái trâm gãy trong ống tủy như thế nào? So, let me remind you, our goal is to reach to the end of the canal. Thì mục tiêu của chúng ta là chúng ta phải đi được đến cái chóp chân răng để làm sạch. Clean shape till the end. Để tạo dạng và làm sạch đến toàn bộ cái chiều dài ống tủy. So, the treatment is considered successful if we reach to the end of the canal. Thì điều trị được coi là thành công khi mà chúng ta đi được đến đúng cái chiều dài chân răng và làm sạch đó. So the treatment is successful either by removing the broken file or by passing it. Như vậy thì cái thành công được xác định bằng việc là chúng ta loại bỏ được cái đoạn trâm gãy này không, hay là chúng ta có thể vượt qua bypass nó được hay không. So this is a broken file. It prevents us to reach to the end of the canal. Đây là cái đoạn trâm gãy mà nó ngăn cản chúng ta đi đến cái chóp của răng. So here we could not remove the broken file, but we could reach to the end of the canal. Và ở đây thì chúng ta mặc dù chúng ta không lấy được đoạn trâm gãy này ra, nhưng mà chúng ta có thể vượt qua nó. And you can see the result here. The lesion disappeared after 11 years. It is successful, but the broken instrument is still inside. Như vậy thì chúng ta thấy là cái vùng chóp này nó được làm thương, nó không có nhiễm trùng sau 11 năm và cái đoạn châm gãy nó vẫn còn ở trong ống tủy. So the treatment can be successful either by removing or bypassing. Thì như vậy là cái điều trị có thể là thành công bằng cách là loại bỏ đoạn trâm gãy hoặc là chỉ là bypass hoặc là vượt qua nó. So look at this case here. We have two broken files here. Thì chúng ta có hai đoạn châm gãy trên hình này. I could remove the broken file from here. Tôi có thể loại bỏ cái đoạn châm gãy ở cái răng bên trái.
But I could not remove the broken file here, just I bypassed it. Nhưng mà ở cái răng số 4 thì tôi không có thể loại bỏ cái đoạn châm gãy và tôi vượt qua nó. And after 9 years, you can see both of them, they are successful. Và sau 9 năm á, thì các bạn có thể thấy là cả hai răng này là đều rất là thành công. That means removal of a broken instrument is not always necessary. Điều đó cho thấy là không phải là lúc nào chúng ta cũng cần thiết là loại bỏ cái đoạn châm gãy. But what is necessary is to reach to the end of the canal. Mà cái sự cần thiết đó là chúng ta phải đi làm sạch đến được cái đỉnh chóp chân răng. So, when we decide to remove or to bypass, Như vậy là khi nào là chúng ta quyết định là sẽ loại bỏ đoạn châm gãy hoặc là khi nào chúng ta sẽ bypass? first of all, I have to locate where is the broken file. Đầu tiên là chúng ta sẽ tìm được cái vị trí gãy trên phim. So, if the file is located in a straight line or it is at the coronal part, it could be removed. Như vậy nếu mà cái đoạn châm gãy á, mà nó nằm ở trên một cái đường ống tủy thẳng hoặc là ở 1/3 trên của ống tủy thì như vậy là chúng ta có thể loại bỏ nó. So location is very important. Cái vị trí của đoạn pha gãy rất là quan trọng. So straight line or coronal portion, it is easy to be removed. Thì cái đoạn ống tủy thẳng hoặc là 1/3 trên ống tủy thì gãy ở đó là dễ loại bỏ. So to remove broken files, I need 3 things. Như vậy để loại bỏ đoạn châm gãy thì tôi cần 3 thứ như sau. I need magnification so I can see the broken file. So this is microscope. Thì tôi cần một cái sự phóng đại lớn để tôi có thể nhìn rõ được là tôi dùng cái kính hiển vi. And I need good light illumination. Tôi cần một cái nguồn sáng tốt. And I need ultrasonic tip to shake the file and remove it. Thì tôi cần một cái máy mà siêu âm để tôi rung cái châm gãy và loại bỏ nó. So this is ultrasonic device from 8 teeth with the you can see endodontic tip to remove the broken instrument. Thì đây là cái máy nội nha của ultramin của hãng ATIP và có một số cái mũi đặc biệt để có thể loại bỏ châm gãy. So if we use magnification like microscope, the success rate to remove it is between 80% to 95%. Nếu mà chúng ta dùng cái thiết bị có độ phóng đại cao như là kính hiển vi thì cái tỷ lệ thành công loại bỏ châm gãy là 80 đến 95%. But without microscope, it's about 47%. Nhưng mà không có kính hiển vi thì tỷ lệ thành công chỉ hơn 47%. So magnification is very important to remove broken instrument. Như vậy là độ phóng đại là rất quan trọng để loại bỏ cái châm gãy. You can use loops also. Và các bạn có thể dùng cái kính lúp nha khoa luôn. So the success rate for removing or bypassing a fractured instrument 2 times the greater rate when the broken instrument is visible, we can see it. Thì cái tỷ lệ lấy châm gãy thành công thì nó sẽ tăng lên gấp 2 lần khi mà cái đoạn gãy nó nhìn thấy được ở trong ống tủy. So here, this is a broken instrument in a straight line. Đây là cái đoạn châm gãy và nó đi nằm trong một ống tủy thẳng. We can see it. Chúng ta có thể thấy được nó trong tủy. We can place ultrasonic tip near it and we can shake it. Và chúng ta có thể đặt cái mũi siêu âm ở cạnh bên nó và rung nó. So we can remove it. Và chúng ta có thể lấy nó ra. And then we can clean the canal and shape it. Sau đó chúng ta có thể là làm sạch and fill it. làm sạch tàu vàng và trắng. And let's see this patient after 10 years. Và đây là bệnh nhân sau 10 năm. Again, this is a broken file. We can, in the coronal part, Đây là cái đoạn châm gãy ở 1/3 trên.
I can see it with the loops or microscope. thì tôi có thể thấy nó bằng kính lúp hoặc là bằng kính hiển vi. So I can use ultrasonic tape to shake it. Tôi có thể dùng cái mũi siêu âm để tôi rung nó. So I can remove it. Và tôi có thể lấy nó ra. And after removal, you can shape and fill. Và sau đó chúng ta có thể làm sạch tạo dạng và hàn nó lại. Again, this is broken instrument. We can see it. Đây là đàn châm gãy mà chúng ta có thể nhìn thấy được. So we can remove them. Và chúng ta có thể lấy ra được. And then we can fill them. Và có thể tráng bích lại ống tủy. And here we are after 10 years. Và đây là hình ảnh sau 10 năm. So there is only one rule for the file removal. Thì có một cái quy tắc cho việc lấy bỏ trầm gãy. If you can see it, you can remove it. Nếu mà các bạn không thể thấy nó thì các bạn không thể lấy nó ra được. So if you cannot clearly see it, you should not try to remove it. Như vậy là nếu mà chúng ta không thể thấy rõ nó trong tủy thì chúng ta cũng không nên thử lấy bỏ nó. So always file segments apical to the canal curvature cannot be seen. Thì những cái đoạn mà phai gãy mà ở 1/3 chóp hay là ngay dưới đoạn cong ống tủy thì chúng ta không thấy được. So this file here, I cannot see it with the microscope or with the loops. Thì cái file ở đây thì tôi cũng không thấy được với lại cái hiển vi hoặc là cái lúp luôn. Or you can see it, this is at very deep, I cannot see it. Hoặc là ở đây thì nó rất là sâu và tôi không thể thấy được. So in this case, I will not try to remove it. Như vậy là tôi sẽ không cố loại bỏ nó ở trường hợp này. The major problem of removal of broken instruments are the following. Thì những cái vấn đề lớn nhất của việc mà kỹ thuật mà lấy phai gãy đó là gì? Sometimes during ultrasonic we are removing a lot of dentin. Thì cùng với việc mà sử dụng những cái đầu siêu âm để loại bỏ châm gãy thì chúng ta có thể phá thành nhài rất là nhiều. Like this here, I remove this broken instrument. Ví dụ như ở đây thì tôi loại bỏ cái đoạn châm gãy này. But unfortunately, we remove a lot of dentin here. Nhưng mà không may là đã phá rất là nhiều thành nhài ở đây. So the tooth becomes weak. Và răng trở nên yếu hơn. I remember a colleague, he told me, I removed a broken instrument. Thì tôi nhớ một cái đồng nghiệp nói với tôi về việc lấy châm gãy. So I asked him, please send me the X-ray. Thì tôi nói với anh ta là đưa cái phim X-quang cho tôi coi. After you remove the broken instrument. Và sau khi loại bỏ châm gãy. And you can see too much dentin was removed. Thì sau cái đó thì các anh chị sẽ thấy là rất là nhiều cái ngà đã bị phá bỏ. So it's like the operation was successful but the patient died. Như vậy là giống như là chúng ta mổ thành công rồi nhưng mà bệnh nhân chết. So we have to think before removal. Thì chúng ta phải nghĩ thật kỹ trước khi lấy bỏ châm gãy. Because sometimes the removal is destructive. Tại vì thông thường đó là có thể là lấy bỏ châm gãy đó là một cái quy trình mà. So look at this case here. This patient has lower second molar. Thì đây là một cái răng bệnh nhân có một cái răng hàm nhỏ thứ hai, hàm dưới. And hàm lớn thứ hai. if you look here, he has a curvature. Và cái chân răng này có một cái đoạn. So when we prepare, we should have good access cavity, good coronal flaring, good negotiation of the canal. Như vậy thì khi mà điều trị tủy răng này thì chúng ta phải cần có lỗ mở tủy đủ rộng, đường vào tốt và làm le bằng 1/3 trên. But our colleague here, he did not make the flaring of the entrance of the canal. Nhưng mà đồng nghiệp của chúng ta đã không có tạo le 1/3 trên. He was in hurry because he wants to finish it quickly. Và anh ta là đang vội, thành ra anh ta muốn kết thúc nhanh cái ca này. And he ended with breaking a file.
Và như vậy là anh kết thúc với một cái đoạn gãy ở trong chân răng. So if you look here, the file is under the curvature. This is the curvature here. Đây là cái trâm mà nó dưới cái đoạn cong của ống tủy. So we could not see it. Chúng ta không thể thấy nó từ phía trên. So we should not try to remove it. Như vậy là chúng ta không nên cố gắng lấy nó ra. But our colleague, he started using ultrasonic tip. Và cái đồng nghiệp của tôi thì bắt đầu sử dụng cái siêu âm, mũi siêu âm để lấy. Without seeing the broken instrument. Mà không thấy được cái đàn trâm gãy từ trên xuống. He worked for 30 minutes. Anh ta làm khoảng 30 phút. And you can see here, he removed a lot of dentine. Như vậy là ở đây là anh ta đã lấy phá bỏ rất là nhiều ngà. Unfortunately, he did not stop. Nhưng mà không may là anh ta lại không dừng lại. He kept working. Và cứ tiếp tục. You can see him. Đây các chị có thể thấy. Now the tooth for extraction. Đây là bây giờ cái răng này đã có chỉ định nhổ rồi. Because the dentine was destroyed. Tại vì toàn bộ phần ngà đây đã bị phá hủy rồi. So always, when you see a broken instrument under curvature, don't try to remove it. Như vậy khi mà chúng ta thấy một cái đoạn trâm gãy mà ở dưới đoạn cong của tủy thì chúng ta đừng cố gắng lấy nó ra. Particularly if you could not see it with a microscope. Đặc biệt là nếu mà các bạn không thể thấy được cái đầu trâm gãy với kính hiển vi. Or with good loops. Hoặc là với những cái kính lúp tốt. So, if the broken instrument at the apex or under the curvature, nếu mà cái đoạn trâm gãy á, thì ở dưới cái đoạn cong của tủy, we will go to another technique. thì chúng ta sẽ sử dụng một cái kỹ thuật khác. This technique is called bypassing. Kỹ thuật này được gọi là kỹ thuật bypass, là vượt qua đoạn gãy. And bypass technique, it is everyone can do bypass. Và với kỹ thuật này thì tất cả mọi người á, tức là không đủ thiết bị vẫn có thể làm được. You don't need microscopes. Và không cần cái hiển vi. You don't need expensive instruments. Không cần những dụng cụ đắt tiền. Just all of general dentists, they can make bypass. Và tất cả những cái nha sĩ tổng quát thì cũng có thể thực hiện bypass được. So let's see the steps of bypassing. Và các anh chị sẽ coi những cái bước của bypass như thế nào. So this is bypassing, and bypassing is based on the fact that Thì đây là cái hình ảnh của bypass và nó dựa trên một cái thực tế rằng the root canal, it is not round. là cái đường kính, cái thiết diện của ống tủy là không phải lúc nào nó cũng hình tròn. So we should always find a space between the walls and the broken instrument. Như vậy thì chúng ta phải luôn luôn tìm những cái kẽ hở giữa cái đoạn châm gãy và cái thành ống tủy. And through this space we can go to the end of the canal. Và thông qua cái kẽ hở nhỏ này, cái khoảng hở nhỏ này, chúng ta có thể đi đến cái chóp chân răng. So the canal is not round like this, it is oval like this. Thì cái ống tủy nó thường nó hình oval chứ không phải là hình tròn. Because it is oval, there is always a space between the broken files and the canal. Tại vì nếu nó hình oval thì lúc nào nó cũng có khoảng hở giữa hai đầu á, ở hai đầu giữa cái trâm gãy và cái thành ống tủy. Our task is to find this space and reach to the end of the canal. Nhiệm vụ của chúng ta là tìm ra cái khoảng hở này và đi đến chóp. So let's see how to make bypassing. Như vậy làm sao để chúng ta bypass được? We have 6 steps to make bypassing Chúng ta có 6 bước để bypass and fill the canal. và tránh bít ống tủy. So the first step, we will start. This is a broken file here. Thì đây là cái hình ảnh đoạn trâm gãy trong ống tủy. Thì cái bước đầu tiên, So as we did with the regular preparation, we will start with flaring the entrance of the canal. thì đầu tiên là chúng ta sẽ
làm loe cái phần trên của đoạn gãy. So I will enlarge the canal 4 to 5 millimeters with the flaring file. Tôi sẽ mở rộng 4-5 mm trên ống tủy với lại cái trâm tạo loe. I will use E-Flex blue files. Tôi sẽ sử dụng cái trâm là E-Flex Blue. Remember, E-Flex blue files, we have 5 files. Nhớ là cái bộ E-Flex Blue thì chúng ta sẽ có 5 cây. So the first file, it's the short, fat files, it's called the flaring file. Thì cái trâm đầu tiên trong bộ nó là trâm tạo loe. So we will enlarge the entrance of the canal. Thì chúng ta sẽ làm rộng cái đường đi vô vào của ống tủy. So here we will enlarge the entrance of the canal. Chúng ta sẽ làm rộng cái đường vào ống tủy. So now, after this, immediately irrigate with sodium hypochlorite. Thì sau bước này chúng ta sẽ bơm rửa liền với lại NaOCl. Next step, I have to apply lubricant. Sau đó chúng ta sẽ đưa cái chất làm trơn vào. So lubricant like EDTA cream, Glide, RC Prep, any lubricant, it will make bypassing easier. Thì những cái loại gel bôi trơn, ví dụ Glide, EDTA cream hoặc là RC Prep sẽ làm cho chúng ta bypass dễ hơn. So I will place lubricant here. Tôi sẽ đặt cái chất bôi trơn trong tủy đây ở đây. Now we will go to the third steps. We started with the flaring of the orifice, then application of lubricant. Now we will go to the third step. Sau khi làm tạo loe và sau khi đưa cái chất mà bôi trơn vào ống tủy rồi, chúng ta sẽ đến bước thứ 3. Now we will bypass manually with the K file number 10. Và bây giờ chúng ta sẽ bypass bằng tay với lại cái châm K số 10. It is necessary to put a small bend at the very end of the instrument. Thì chúng ta cần thiết là chúng ta phải bẻ cong nhẹ cái đầu trâm. So I just take 1 millimeter at the end and make pre-curving or pre-bending. Như vậy là tôi sẽ chỉ bẻ cong là 1 mm ở đầu trâm. This step here, it is like this here, if you can see. It is considered the key and the one of the most important skills you have to do. Thì đây là cái chìa khóa và cũng là một cái kỹ năng mà rất là quan trọng mà các anh chị phải làm được. So the most important step in bypassing is this step. Thì cái giai đoạn mà khó nhất ở cái bypass là cái bước này. So I will take K file number 10, pre-curve it, and the movement is watch winding like we did with the blockage and with the negotiation. Thì chúng ta sẽ bẻ cong đầu K file số 10 và cái động tác chúng ta đưa vốn ti là động tác là watch winding qua lại giống như động tác mà chúng ta vượt khớp phong tủy vậy. So it's a quarter forward, quarter backward. Là 1/4 tới và 1/4 lùi. Never rotate. If you rotate, you will break it. Và không bao giờ là xoay tròn liên tục, tại vì nếu xoay tròn liên tục là chúng ta sẽ làm gãy file. So this movement, it helps to detect the space between the broken files and canal wall. Thì cái chuyển động này nó giúp cho chúng ta phát hiện được cái khoảng trống ở giữa cái đàn châm gãy và cái thành ống tủy. And it helps to move the instrument till the apex. Và nó giúp chúng ta là đưa cái dụng cụ đi đến được điểm chót của ống tủy. So after a while you find there is a catch. Thì sau khi đưa được vào thì chúng ta sẽ có một cái điểm là chúng ta bắt được là cái điểm ở đâu ở vị trí phù hợp rồi. It is very important not to remove the file at this point. Use very small in and out motion. Thì khi mà chúng ta đã bắt được cái khoảng hở giữa cái châm gãy và cái thành ống tủy rồi
thì chúng ta sẽ không có rút cái cây châm tay số 10 ra, mà chúng ta sẽ sử dụng một trát lên xuống và bơm rửa rất là nhiều, lên xuống một cái đoạn nhỏ. So let's see here. Pre-care the file, Đây chúng ta sẽ vẽ cong cái chân, lubricant, bôi trơn, watch winding motion, lắc qua lắc lại. watch winding. Once you bypass, Khi mà chúng ta vượt qua đoạn gãy được rồi, never rotate. If you rotate, you will break it. và không bao giờ là xoay tròn liên tục. Now when I reach to the end of the canal, I go to in out, in out. Look at my finger here. Và khi mà chúng ta đến điểm cuối cùng của ống tủy rồi thì chúng ta sẽ So in out, in out, in out, in out. động tác lên xuống. Don't rotate, watch winding. Now we will go in and out. Look here. Không có xoay tròn cái châm liên tục một chiều, mà chúng ta sẽ dùng động tác là qua lại watch winding và động tác lên xuống. In and out motion. Động tác lên xuống một cái quãng ngắn. Now we are enlarging the space between the files and the wall. Như vậy là bây giờ chúng ta đang mở rộng ra cái khoảng hở giữa cái trâm gãy và cái thành ống tủy. Now irrigate with good amount of sodium hypochlorite. Và chúng ta sẽ bơm rửa với một cái lượng phù hợp, bơm rửa nhiều với NaOCl. So what happened here? The space between the broken instrument and the wall become a little bit large. Điều gì đã xảy ra đây? Tức là cái trâm gãy và một cái đoạn bên cạnh trâm gãy đang được làm rộng ra, một cái khoảng không bên cạnh trâm gãy. So like this here, we remove the getaperca with the solvent chloroform. Đây chúng ta sẽ loại bỏ getaperca phần trơn với chloroform. Then I will use the flaring file to remove the getaperca. Tôi sẽ dùng cái châm tàu le để tôi loại bỏ getaperca. Then I will take K file number 10, pre-care it. Tôi sẽ dùng cái châm K số 10 bẻ cong đầu. Then I will bypass the broken instrument here. Tôi sẽ vượt qua đoạn châm gãy ở dưới này. Then I will go in, out, in, out, in, out. Và tôi sẽ đi lên đi xuống liên tục. Then at the end I will place the master cone Bước cuối tôi sẽ đặt cái côn chính vào and the obturation. và thực hiện cán bích. Again, broken instrument here. After bypassing, we can place the master cone. Thì đây là cái đoạn châm gãy, và sau khi bypass thì chúng ta sẽ đặt côn chính vào. And we use the getaperca and sealer. Và sử dụng getaperca và sealer. This bypassing, it is very time consuming. Thì cái kỹ thuật bypass này rất là tốn thời gian. Sometimes you need 5 minutes, sometimes you need 10 minutes, sometimes you need 30 minutes. Thì đôi khi là bạn sẽ tốn khoảng 5 phút hoặc là 10 phút, nhưng mà cũng có lúc tốn 50 phút. And also you need good amount of K files, number 10. Và đồng thời là bạn cũng cần một cái số lượng lớn cái châm K số 10. And also it requires patience, so you have to take your time. Và nó đòi hỏi một cái sự kiên nhẫn rất là cao, và Not after 5 minutes you could not bypass, you stop. không phải là sau 5 phút bạn không thể vượt qua châm gãy là bạn dừng đâu. And you can easily go through dozens of K files before reaching to the end. Thì bạn có thể tốn cả tá châm K số 10 trước khi mà chúng ta đi đến cái vùng chót. So it is costly. Do đó là nó rất là tốn kém. It's sometimes you need 5 files, sometimes you need 10 files. Đôi lúc là chúng ta có thể mất là 10 cái cây châm K số 5 cây châm K số 10 hoặc là 10 cây châm K số 10. So every day in my clinic in Jordan, I receive broken files to bypass. Thì mỗi ngày ở cái phòng mạch của tôi ở Jordan đó, thì tôi nhận rất là nhiều ca châm gãy để bypass. So during the last 20 years, Sau 20 năm làm công việc này á, I have this.
Tôi có những cái bình như thế này. So K file number 10 is very important. Thì cái châm ca số 10 rất là quan trọng. We don't use K file 6 or 8. Chúng ta không sử dụng cái châm ca số 6 hay số 8. So you should be generous when you are using the K file number 10. Thì chúng ta có thể sử dụng một cái tổng quát cái châm ca số 10 này. Because every time you see there is loss of metal, you have to discard it. Thì nếu mà chúng ta thấy cái châm phai cái đầu nó bị biến dạng thì chúng ta phải vứt nó đi. Because if you keep using it, you might break it again. Và nếu mà chúng ta tiếp tục sử dụng những cái cây đã biến dạng này rồi thì chúng ta có thể làm gãy nó nữa. Now, once you progress deeply, I will check with the apex locator. Và khi mà chúng ta đã đi được cái châm sâu xuống hơn rồi. So when the file is going down, check with the apex locator. Chúng ta sẽ kiểm tra với định vị chót. When it is 00, take X-ray to be sure you reach to the end. Khi mà cái máy định vị chót là hiện thì 0.0 thì phải chụp X-quang để kiểm tra lại là đến được chót rồi. So now we reach to the end and this is the broken file. Như vậy là tôi đã đến được chót rồi và đây là cái đoạn châm gãy. I will keep working with the K file number 10 till it becomes loose. Và tôi sẽ tiếp tục với cái châm số 10 đến khi mà nó lỏng ra. And remember, we want to reach to 00 because it gives us the highest success rate. Và lúc nào chúng ta cũng phải đi châm ca đó đến cái điểm 0.0 để có cái tỷ lệ thành công cao nhất. I will repeat this procedure until the file is super loose. Tôi sẽ tiếp tục cái quy trình này đến khi là cái file nó chạy rất là lỏng trong tủy. So I will keep doing this till the file is entering easily. Và tôi tiếp tục cái kỹ thuật này đến khi là cái file nó đi rất là dễ dàng vào tủy. Irrigate with sodium hypochlorite. Bơm rửa với NaOCl. Then we reach to the fourth steps. Now we want to enlarge more. Rồi, bây giờ chúng ta đã kết thúc ở cái bước thứ 3 rồi. Chúng ta bắt đầu vào bước thứ 4, tức là chúng ta làm rộng ống tủy ra. So I will enlarge like we did in ledge with K file 15. Và chúng ta sẽ tiếp tục sử dụng cái châm ca số 10 giống như trong cái kỹ thuật mà vượt khớp rồi. I will take K file 15, pre-bend it and watch winding movement. Thì tôi sẽ dùng cái châm ca số 15 bẻ cong đầu và đưa vào động tác watch winding. Then in and out movement. Động tác là đi lên đi xuống, đi lên đi xuống. So now I will keep working till it becomes loose. Và tôi tiếp tục đến khi mà nó lỏng ra hơn. Then at this stage I will irrigate and check patency. Ở cái bước này thì tôi sẽ tiếp tục bơm rửa và kiểm tra cái từ thông số ống tủy. And sometimes while we are doing like this, sometimes the file is wedged between the flutes of the files and the walls and sometimes it is removed. Thì đôi khi thì cái châm ca này nó bị chên giữa những cái rãnh của cái phai gãy và cái thành của ống tủy, thì như vậy là cái đoạn gãy ở trong đó nó có thể được lấy ra luôn. Like this here, I have a broken file here. Đây tôi có một cái đoạn châm gãy đây. And you can see bacteria cause the lesion here. Và vi khuẩn tạo ra cái sang thương quanh So, vùng này. I remove the crown. Tôi loại bỏ cái thân ra, cái mão ra. Then use chloroform to remove and files to remove the getaperca. Và sử dụng chloroform để loại bỏ cái getaperca. Then irrigate with sodium hypochlorite. Sau đó là bơm cái NaOCl. And we place lubricant. Và sau đó là đưa chất bôi trơn vào. Then K file number 10. Và đưa châm ca số 10 vào. Now I bypass. I will make in out till it becomes loose. Và tôi sẽ sử dụng động tác là lên xuống từ từ để Then I will use 15.
Và tôi chuyển qua trong số 15. Sometimes while you are doing this, you can see the file is jumping up. Đôi khi là khi làm một cái bước mà đi lên đi xuống này thì các bạn có thể thấy là cái file gãy nó được lấy ra luôn. And you can notice here the file was removed. Và các bạn có thể thấy là cái đoạn trong gãy được lấy ra rồi. So you can continue cleaning, shaving and obturation. Và tiếp tục bơm rửa làm sạch tạo dạng và chấm bít ống tủy. In case of molars, if we have a broken file, Ở trường hợp cái răng hàm lớn thì chúng ta có, nếu mà chúng ta có châm gãy, we have a risk the file might jump from one canal to another canal. thì chúng ta có một cái nguy cơ là cái đoạn file gãy nó có thể nhảy từ ống tủy này qua ống tủy kia. So in this case, I have to close the other canals with the cotton pellet. Thì ở những ca này thì tôi cần che cái miệng ống tủy, những ống tủy khác lại với là cái gòn, To prevent dislodgement of fragments into another canals. để tránh cái châm gãy nó được lấy ra và nó rơi vào cái ống tủy kia. So here we have to place cotton pellet inside the other canals. Ở đây chúng ta đặt những cái viên gòn vào những cái ống tủy khác. So now there is, if a broken instrument is bypassed and jumped, it will go here. Thì nếu mà có đoạn châm gãy mà chúng ta bypass mà vô tình nó được lấy ra thì nó sẽ rơi vào trên cái miếng gòn này. And that's what happened while I was bypassing. The broken instrument jumped and reached to the cotton pellets. Nhưng đây là cái điều thực tế là tôi bypass nó và cái đoạn file gãy này nó rơi ra ngoài và dính vào cái miếng gòn. Now the broken instrument was removed Và đoạn file gãy đã được lấy ra and canals were filled. và ống tủy đã được cắt đứt. Please don't forget this. Đừng có quên rằng This is a patient where we have two broken instruments, 1 and 2. đây là một bệnh nhân mà có hai cái đoạn châm gãy. I started with the distal canal. I cleaned and shaved, but I forgot to place cotton pellet here. Thì tôi tạo dạng với lại làm sạch nhưng mà tôi quên đặt cái gòn viên ở cái ống tủy phía xa. So I wanted to bypass, so I was in hurry. I did not place cotton pellet here. Thì tôi bypass và tôi rất là vội, tôi quên đặt cái gòn viên ở trên miệng tủy đó. I bypassed those two broken instruments. Thì tôi đã đi cái châm gãy được rồi và nó sát với lại cái đi vượt qua đoạn châm gãy và nó sát đoạn châm gãy. And those two instruments jumped from here, go inside and go outside. Và cái đoạn châm gãy thì nó nhảy ra khỏi cái ống tủy ban đầu và nó đi qua khỏi ống tủy phía xa luôn và nó ra khỏi chóp luôn. Because I forgot to place cotton pellet. Bởi vì quên đặt cái gòn viên ở đây. And of course, I could not remove them. They stayed inside. Và tất nhiên là tôi không thể loại bỏ nó và nó vẫn ở đó luôn. And I told the patient, if anything happens in the future, we will make surgery. Và nếu mà có vấn đề gì xảy ra trong tương lai với cái răng này thì chúng ta sẽ làm phẫu thuật. So take care, don't forget. Và luôn cẩn thận, đừng có quên. The most critical requirement is to be patient and you should have determination. Thì những cái mà yêu cầu mà thiết yếu là chúng ta phải xác định được cái trầm gãy và cái sự kiên nhẫn của chúng ta. So look at this lady here. She went to a dentist and he started with this tooth and he broke a file, half of it inside, half of it outside. Thì đó cái bệnh nhân nữ này thì đến nha sĩ và sau đó là bác sĩ đã làm gãy một cái đoạn trong là một nửa trong một nửa ngoài. And he went to this tooth and he filled the tooth and he missed another canal here. Và cái răng kia thì đã được tạo dạng làm sạch nhưng mà lại sót một ống tủy. And he made a bridge. Và là làm cái cầu răng gắn lên. Then after
2 months, the patient came back with swelling Thì sau 2 tháng thì bệnh nhân bị sưng lên and pain. và đau xuất hiện. And she went to her dentist. He told her extraction and implants. Và cô ta là đến cái người bác sĩ đã làm cái răng này, và người bác sĩ đã nói là nhổ và cắm implant. She came to me, I told her we could not remove the broken instrument, Thì cô ta đến với tôi mà tôi nói là không thể loại bỏ được cái chân gãy này. but I will try to bypass and reach to the end. Nhưng mà tôi sẽ cố là bypass và đến cái chóp chân răng. And I will keep this under observation. Và tôi sẽ theo dõi cái đoạn chân gãy này. If anything happens in the future, we will go for surgery. Nếu mà có vấn đề gì xảy ra tương lai thì chúng ta sẽ tiến hành phẫu thuật. But first we have to cut the bridge. Mà đầu tiên thì chúng ta phải cắt bỏ cái cầu răng này. Then I remove the bridge, Sau khi là tháo bỏ cầu răng, chloroform and rotary files. sử dụng chloroform và trâm máy, Now irrigate and then lubricant. bơm rửa và đưa cái bôi trơn vào. K-file number 10. Trâm K số 10 đi vào. Then K-file number 15. Trâm K số 15. Irrigate. Bơm rửa. And out of sudden the file it jumped up. Và từ bất chợt là cái đoạn pha gãy là nó được kéo ra ngoài luôn. She was lucky. Và bệnh nhân rất là vui. Now I continued cleaning and shaving. Bây giờ tôi tiếp tục làm sạch và tạo dàn. Then I made the obturation. Và tránh bít đó. So let's see the patient after 1 year. Đây là tình trạng răng bệnh nhân sau 1 năm. 2 years. And after 4 years. Và sau 4 năm. So she was lucky. Now, what if we bypass and we could not remove the broken instrument? Sometimes we bypass the broken instrument and then we could not remove. What will happen? Like this here. I bypassed the broken instrument like this here. I worked with the 10, 15, then I enlarged the canal. So what to do now? After bypassing with the K-file number 10, then 15. Thì sau khi mà đây trường hợp đoạn trâm gãy khi mà chúng tôi vượt qua được với cái châm K số 10 được châm K số 15 rồi. Now we will enlarge the canal with the rotary E-flex blue file 15, 20, 25 and 30. Và bây giờ chúng ta sẽ làm rộng cái tạo dàn rộng cái ống tủy với trâm số 15, 20, 25, 30. And remember, those files are resistant to fracture. Và những cái file máy này thì nó kháng gãy được tốt. They are heat treated files. Nó được xử lý nhiệt. So I will enlarge with the rotary files. I will go to 20, 25 and 30. Và tôi sẽ tạo dàn với là trâm số máy số 20, 25 và 34%. So let's go here. Remember, I enlarged the file with the coronal flaring file. Đó, nhớ là chúng ta phải làm loe ở 1/3 trên của ống tủy. Then I bypassed with the K file number 10, then 15. Và sau đó là tôi thực hiện bypass với là trâm K số 10 và gồm 15. Now I will use 15, 20, 25, 30. Và sau đó tôi sẽ dùng phái máy là 15, 20, 25, 30. So this is E-flex blue 15. Đây là trâm E-flex blue số 15. So we will enter inside the canal. Chúng ta sẽ đi trâm vào ống tủy. Then during this I will irrigate and checking patency. Và sau bước này thì chúng ta sẽ bơm rửa và kiểm tra sự thông suốt ống tủy. Then I will go to 20. Chúng ta đến cái trâm 20. And remember the other canals we have cotton pellet to prevent the file to jump. Nhớ là những cái ống tủy khác thì chúng ta sẽ đặt cái viên gòn để
ngăn ngừa cái châm gãy nó rơi qua. And remember, we irrigate and checking patency. Và cũng tiếp tục là bơm rửa và kiểm tra thông suốt của chó. This is the patency. Chúng ta kiểm tra sự thông suốt ống tủy. Now 25. Đây là cái trâm số 25. Now we will go to the blue 30. Và chúng ta sẽ đi đến cái trâm số 30. Now irrigate and check patency. Chúng ta bơm rửa và kiểm tra sự thông suốt. Now the canal is ready. I will activate with the ultrasonic Ultra X. Và khi mà xong rồi thì tôi sẽ kích hoạt cái siêu âm Ultra X trong ống tủy. To activate the irrigation. Để kích hoạt cái dung dịch bơm rửa. Now we will place the cataperca near the broken instrument and incorporate the broken instrument into the obturation. Và bây giờ chúng ta sẽ đưa cái cây cung chính vào bên cạnh cái đoạn chân gãy và chúng ta sẽ trám bích cả cái đoạn chân gãy cùng với là cái vật liệu trám bích ở trong tủy luôn. So here is the broken instrument. Đây là cái đoạn chân gãy. Now the cataperca should be near the broken instrument. Cái cataperca này nó nằm bên cạnh cái đoạn chân gãy. Today, those who participate in hands-on, they will do like this. Thì hôm nay thì các bác sĩ làm cái sau buổi chiều sẽ làm ở trên cái nang này luôn. Now we will place the sealer and we will fill the canal. Và sau đó chúng ta sẽ đặt sealer vào trên bít ống tủy. So you can see here, this is the broken instrument and this is the master cone. Đây là cái cây cung chính và đây là cái đoạn chân gãy. Now we will go to make warm obturation. Và chúng ta sẽ bắt đầu cán bích vào So as we said, we have the fast pack and fast fill from 18. Như tôi đã nói thì chúng ta có bộ máy là fast pack và fast fill của ATIP. So I will place cataperca and sealer. Tôi sẽ đặt cataperca và sealer vào. Now we will fill the apical part. Và tôi sẽ chấm bích ở 1/3 chóp. Then use the manual plugger to push the cataperca. Sử dụng cái cây nhồi tay để nhồi cataperca. Then I will use the fast fill to fill the coronal 2/3. Và tôi sử dụng cái máy fast fill để chấm bích ở 2/3 trên ống tủy. Now we fill the canal here and use the manual plugger. Tôi đã bơm cataperca vào trong tủy và dùng cái cây nhồi tay để nhồi. Now we started like this and you can see here the broken instrument is inside. Và các bạn sẽ thấy là cái châm gãy nó đang được chấm bích bên trong rồi. So you can see here we have broken instruments. This is bypassing. Đây là cái đoạn châm gãy và chúng ta đã bypass được. And you can see the broken instrument still inside. Và cái chúng ta thấy là cái đoạn châm gãy vẫn ở bên trong cái khối chấm bích. So even this is a broken instrument. Ngay cả cái ca này là có một cái đoạn châm gãy. After bypassing, Sau khi bypass, you can see here this is the broken instrument and this is the master cone. đây là côn chính And this is the obturation. và đây là phiên chấm bích. And if you think this is not a successful, we don't have successful result, no, we have excellent results. Thì chúng ta ở đây là liệu chúng ta là có cái kết quả thành không mà chúng ta có một cái kết quả thành công mà tuyệt vời trên mong đợi luôn. So this is a broken instrument after bypassing. Đây là trang có cái dụng cụ gãy bên trong và sau khi bypass.
You can see this is inside. Các bạn có thể thấy cái trụ bùn gãy nằm bên trong đây. And we can see this patient after 6 years. Và đây là sau 6 năm sau. This patient, he went to a dentist. Thì bệnh nhân này đến nha sĩ. He broke a file here. Có một cái cây trong gãy dưới đây. So what he did, he just placed gataperca. Anh ta đã làm gì? Anh ta chỉ đặt cái gataperca. And he did not treat the other one. Và không điều trị cái ống tiết còn lại luôn. And he placed a crown. Và đặt cái mão lên trên. The patient came back after 2 weeks with the swelling and pain. Thì bệnh nhân quay lại là sưng và đau cái vùng đó. And his dentist told him extraction and implant. Và người nha sĩ đã nói bệnh nhân là nhổ các implant. So he came to me, I told him we could not remove the broken instrument because it's so deep. Thì bệnh nhân nó đã đến với tôi và tôi nói là chưa chắc là lấy được cái đạn châm gãy này tại vì nó rất là sâu. We will bypass. Và tôi sẽ bypass. So after cutting the crown, Sau khi cắt bỏ cái mão răng ra, I noticed we have 3 orifices here. 1, 2, and 3. và tôi thấy rằng là có 3 cái miệng lỗ tủy ở đây. So I flared the entrance using the K file number 10, then 15, then I used the other files and prepared the canal. Thì tôi sử dụng cái câm làm lê để tạo dạng một phần ở trên ống tủy và sử dụng những cái câm khác để tạo dạng ống tủy, 2 ống tủy kia. All 3 canals were joining in one foramen. Thì 3 ống tủy là đều chập lại ở 1/3 chóp. So this is the master cone. Ở đây là côn chính. And you can see this is the broken instrument. Là các bạn có thể thấy là cái đạn châm gãy nó nằm trong cái khối chất chấm đứt. And as I told you, our goal is to reach to the end of the canal. Thì mục tiêu của chúng ta sẽ đến được cái. So here we reach to the end of the canal. Ở đây là chúng ta đã đến được chóp rồi. And the presence of the broken instrument, it will not affect the result. Và cái hiện diện của cái cây châm gãy trong tủy này nó không ảnh hưởng đến kết quả. And you can see the result after 10 years. Và có thể thấy cái kết quả sau 10 năm. We have no lesion, nothing, and no pain. Không có sang thương quanh cuốn và không đau. What if we could not bypass? Khi điều gì xảy ra nếu chúng ta không thể bypass được? Sometimes we could not bypass. What to do? Đôi khi là chúng ta không thể bypass được, như vậy thì chúng ta sẽ làm gì? We will do the other canals as best as we can. Thì chúng ta sẽ làm ở những cái ống tủy khác. We irrigate well. Bơm rửa tốt. And we fill the canal and keep the tooth under observation. Thì sau đó là chúng ta sẽ tránh bít ống tủy và theo dõi cái răng này. And if the lesion occurs or any pain, we will go for surgery. Nếu mà cái xen thương mà xuất hiện hoặc là bệnh nhân đau thì chúng ta sẽ làm phẫu thuật. So look this patient here. This is a broken instrument at the apical part. Đây là đạn châm gãy 1/3 chóp. I tried to bypass, but unfortunately I could not bypass. Tôi đã cố bypass nhưng mà tôi không thể làm được. So I did the other canals as best as I can. Thì tôi cố gắng điều trị những cái And tủy khác. I told the patient if there is a swelling or a pain, I will make a surgery. Và tôi nói là nếu mà bệnh nhân mà có gặp đau nhức gì vân vân thì tôi sẽ. But the patient was lucky. He came back after 1.5 years with no lesion, no pain. Nhưng mà may mắn là bệnh nhân đến sau 1 năm rưỡi mà không sang thương và không đau. Look this here. I tried to bypass this broken instrument, but I could not. Trên phim này thì tôi cố gắng bypass cái đạn dụng cụ gãy này nhưng mà không thể. So I cleaned the canal and shaped it. Và sau đó là tôi làm sạch và tạo dạng cái ống tủy những ống tủy khác. And this one I could not bypass it. Và cái ống tủy có chân gãy thì tôi cũng thể bypass được.
So I stopped here, but I did the other canals as best as I can. Thì tôi dừng ở cái đoạn châm gãy đó thôi, nhưng mà ở ống tuy khác thì tôi làm tốt nhất có thể. So let's see this patient after 7 years or 8 years. Thì đây là hình ảnh phim của bệnh nhân sau 7 năm, 7 đến 8 năm. What if the instrument pushed out? Thì chuyện gì xảy ra nếu mà cái đoạn châm gãy bị đẩy ra? Like this patient here. We will leave it and we will keep it under observation. Thì chúng ta sẽ để nó như vậy và chúng ta sẽ theo dõi nó. So look at this broken instrument here. Và chúng ta sẽ coi cái đoạn châm gãy này. While I was preparing it, it was pushed out. You can see here. Thì khi mà tôi tự dạng thì nó bị đẩy ra ngoài. So I told the patient we will keep it under observation. Và tôi nói với bệnh nhân là tôi sẽ theo dõi cái đoạn châm gãy này. So let's see this patient after 5 years. Thì đây là hình ảnh của răng của bệnh nhân sau 5 It năm. is still there and there is no infection, no lesion. Và cái đoạn châm gãy là vẫn ở ngoài, vẫn ở yên vậy và không có nhiễm trùng. So sometimes the body tolerance is amazing. Nhiều khi là những cái cơ chế bảo vệ, cơ chế miễn dịch của cơ thể rất là tuyệt vời. This is the last case. Đây là ca cuối. This patient, he has a broken instrument here. Bệnh nhân này có cái đoạn châm gãy ở đây And we have lesion. và có cái sang thương. And this is another broken instrument. Một cái đoạn châm gãy khác. So I tried to bypass. Thì tôi đã cố gắng bypass nữa. But the broken instrument was pushed outside. Nhưng mà cái đoạn châm gãy này It was đẩy ra ngoài. 4 millimeters, now it is 9 millimeters. Thì lúc đầu thì nó nhú ra khỏi cho 4 mm, nhưng mà bây giờ là 9 mm rồi. This one I bypassed. Thì cái ống còn lại thì tôi bypass được. So they told me, the surgeons, we have to remove the broken instrument. Thì họ nói với tôi là người bác sĩ phẫu thuật là phải làm phẫu thuật để lấy cái châm gãy này ra. I told the patient, let's wait. If there is any pain, we will go for surgery. Thì tôi nói bệnh nhân là chờ đi, tại vì nếu mà có đau thì chúng ta mới tiến hành phẫu thuật. So let's wait 1 month or 2 months. Nhưng mà phải chờ 1 tháng 2 tháng. But the patient did not come back to me. Nhưng mà bệnh nhân không có quay lại. So I did not know what happened. Tôi không biết điều gì xảy ra. But the patient came back after 10 years. Bệnh nhân quay lại sau 10 năm. And we have nothing. Chúng ta không có gì ở đây. So we will do nothing. Vậy chúng ta không cần làm gì hết. So body tolerance is amazing. So in this case, we will do nothing. Và cái ca này chúng ta không cần làm gì hết. So before going to lunch, if you have any question, it's my pleasure to answer them. Trước khi nghỉ trưa thì các anh chị có câu hỏi gì không? Bật đèn. Yes. We start the neighbor here. Thank you, doctor. Dear doctor, my name is Tuấn Anh, and I have a question for you. In the case that broke the dentin wall by ultrasonic device, if we do not want to indication to extract the molar, could we fix it by anterior filling? Thank you. You want to translate? Tức là trong cái case mà thầy đã nêu ra là nó có bị thủng cái thành ấy ạ,
do là thầy sử dụng ultrasonic ạ. Vâng, có nghĩa là cái case mà thầy đưa ra ấy ạ, là nó có sử dụng ultrasonic và nó bị thủng thành đấy ạ. Thì thầy có bảo là cái case đấy là có giữ được, nhưng mà có nghĩa là có lấy được file ra nhưng mà lại không giữ được nữa và có chỉ định nhổ đấy ạ. Thì liệu có khi nào mà mình có thể sử dụng cái MTA đấy để vá được cái thành không ạ? You show us a case of lower molar, the second molar that has the curved root, and after your colleague tried to remove many times the broken file beyond the curve with ultrasonic tips, and he destroyed a lot of dentin. And you say that after that this tooth is indicated for extraction because it became non-restorable. It became so weak. So the best thing to do is to let the tooth rest in peace. He asked whether can we use MTA to fill in. No. MTA is used for perforation, but the most important part is this tooth restorable or not restorable? He destroyed it. So the patient, he was suffering a lot. So he would not like to invest in this tooth anymore. Thì thầy sẽ trả lời là MTA thì nó chỉ để vá lỗ thủng, thường là những cái lỗ nhỏ thôi. Còn này thì toàn bộ cái cấu trúc răng nó đã, cái cấu trúc chân răng nó đã mất rồi, cái khả năng phục hồi lại cái thân răng với lại cái thực hiện những ăn nhai của răng này là nó không còn nữa, thành ra là nên nhổ. Có anh chị nào có câu hỏi không? Chuyện cái mic. Chào thầy, thế có hai câu hỏi muốn hỏi thầy. Câu hỏi đầu tiên là ở các cái ca có trông gãy của thầy mà một phần ở trong tủy, một phần ở ngoài tủy ạ, thì là lúc đấy thầy định vị cái điểm thấp chóp bằng kiểu gì? Tại vì là lúc đấy mình định vị mình chạm vào cái phai gãy nó bị đẩy ra, mà cái nhân thu thì nó sẽ bay nhiễu vào báo lỗi. Thì thầy có thể dùng X quang hay gì mà mình biết là cái điểm thấp chóp trên thực tế nó không trùng điểm chóp của cái X quang, thì cái kinh nghiệm của thầy là gì? In the case you have the broken file half inside and half outside. So with when we use the apex locator, the pass file, the K file number 10 can touch the broken file and maybe over apex, and how can you identify? So the if you feel the reading is not logic, I will take X-ray. So always after apex locator, I check with the X-ray. So in case of this here, if you don't trust the working length is good, just take X-ray. Thì thầy nói là nếu mà có một cái gì đó mà không logic khi mà chúng ta bypass hay chúng ta đo, thì chúng ta chỉ việc là kiểm tra lại bằng X quang thôi. Thì luôn là sau khi mà có cái định vị chóp xong thì chúng ta nên kiểm tra lại bằng X quang với nhân can thế này. Rồi bạn hỏi câu thứ hai này. Câu thứ hai của em là tất cả quy trình của thầy là làm từ tạo dạng, làm sạch đến hàng 8 bit của thầy luôn dừng ở điểm 00. Và một số tài liệu em đọc được là cái điểm 00 đấy trên thực tế là nó đã qua cái điểm thấp chóp một chút ít, nên có thể là trong quá trình lâm sàng hàng ngày mình có thể nên lùi lại cái đấy 0.5 gì đấy. Thì biết là cái quan điểm của thầy như thế nào? Gần như hội thảo nào cũng có câu hỏi này. He asked that he had read some article that for the location of 0.0 maybe over the minor constriction a little bit, and some articles suggest to get back maybe 0.5 millimeter to determine the working length. How about you think in that case? So this is the recent things. In 2023, if you go to International Endodontic Journal, the systemic review for got developed in 2022, they said the systemic review, they found the highest success rate is at flush, when the file is a flush. So flush means 0,0. Thì thầy nói là ở những cái nghiên cứu mà dạng mà systematic review là cái nghiên cứu có giá trị cao nhất năm 2022 ở cái tạp chí mà của Hiệp hội Nội nha Hoa Kỳ á,
thì nói là cái điểm 0.0 là cái điểm mà có giá trị nhất để đạt được cái thành công cao nhất. Do đó là có thể là bạn thử thay đổi coi như thế nào. Có anh chị, có bạn là có câu hỏi không? Em hỏi gì? Em định hỏi gì? Ở dưới kia chị ơi. Ở dưới kia. Em xin phép hỏi thầy là có khi nào thầy kết thúc sửa soạn bằng file 2004 hoặc là 2504 hoặc là file tay không ạ? Em xin cảm ơn ạ. Have you ever finished the shaping canal with the file 2004 or 2504 or menu head files only? No more. Không, mọi người. No. So at least, why? You remember when we were in faculties, they said you have to finish 3 sizes larger than the first size. So 3 sizes means 30 or 35. So the minimum is 30. Thì thầy nói là ít nhất là chúng ta phải tạo dạng lớn hơn 3 số so với thường cái kích thước lỗ chóp sinh lý á, thì thường nó sẽ rơi vào tầm 30 đến 35 04 chứ không bao giờ tạo dạng ở cái độ vuông thấp như vậy. Because we need irrigation to reach to the end. If we make it 20, we don't have enough disinfection or irrigants. So we need larger than this. Thì cái mục đích của chúng ta tạo dạng đó là chúng ta sẽ đưa được cái dung dịch bơm rửa đến cái lỗ chóp luôn. Nhưng mà thì nếu mà các anh chị các bạn tạo dạng đến cái thước số 20 á, thì ngay về cái cơ bản thì cái đầu kim của chúng ta không thể đạt được cái đường kính. Đầu kim của chúng ta nhỏ nhất cái đầu là 0.30 mấy, 35 á. Thì như vậy là chúng ta sẽ còn 2 mm rồi. Thì do dưới đó chúng ta không bơm rửa được đâu nha. Có anh chị nào có câu hỏi tiếp không ạ? Chào thầy nhé. Cho em có một câu hỏi là bây giờ mình xử lý lại những cái răng mà điều trị tùy lại ấy. Mà bây giờ cái vùng cuống mà nó bị sang thương quá là nhiều thì có thể là có mủ. Đấy, thì lại như vậy thì mình có thể kết hợp cho uống thuốc ngoài, nhưng mà có cách nào để điều trị cái răng lại đấy nó nhanh hơn không? Thì để cho nó mình tăng được cái tốc độ điều trị để cho cái nhanh khỏi hơn, để cho bệnh nhân chấm dứt cái tình trạng mà đau đớn lâu hơn. Anh nói là anh điều trị bằng thuốc là bằng cái gì, thuốc uống hay là thuốc uống ấy, và thuốc uống ngoài đấy thì mình phải có cái, tức là ý em hỏi là có cái phương án nào mình đặt thuốc ở trong răng á? Cho cái gì để hỏi thầy luôn. Thuốc uống thì anh cho là gì để tiện hỏi thầy luôn. Thì cái kháng sinh. So in the case of a large apical lesion, when he want to do the treatment, in the case with a lot of pus outside, he usually prescribe the medicine together, for example, antibiotics, anti-inflammation, and he wants to ask whether we have the special procedure that can shorten the time for treatment in those cases and get a fast healing. First of all, stop antibiotics. No antibiotics. Thầy nói đầu tiên no need antibiotics. Ngừng cái việc cho We give antibiotics. I don't know if in Vietnam, like in Jordan, anyone come to dental clinics, high antibiotics. And this is wrong. We only give antibiotics if there is systemic manifestation. There is fever, there is lymphadenopathy, there is swelling, we give antibiotics. Thì cái thói quen của mọi người thường là bệnh nhân đến phòng nha là mọi người cho thuốc kháng sinh các thứ, mà kháng sinh chỉ được chỉ định khi là bệnh nhân có những cái biểu hiện toàn thân, ví dụ như sốt hay là nổi hạch hay là những cái bệnh lý toàn thân nặng kèm theo thôi. He also want to ask whether you put the intracanal medication inside. The second thing, we depend in this case on irrigation with sodium hypochlorite. So we will prepare the canal, we will make good irrigation. If the pus is coming out, we could not fill. Just we place cotton pellet and temporary filling, and we wait few days.
shall we place non-sitting calcium hydroxide? I place non-sitting calcium hydroxide in one case. If I could not dry the canal after the second or third visit, I place non-sitting calcium for 1 week. And every 1 week I change it. But I don't use non-sitting routinely. Thì thầy nói là ở trong những ca như vậy, cái quan trọng là chúng ta phải làm sạch, với lại đặc biệt là bơm rửa với NaOxin là rất là chuẩn. Thì nếu mà cái mũ của chúng ta là chúng ta bơm rửa mà nó vẫn còn á, chúng ta không thấm khô được, thì chắc chắn là chúng ta sẽ không hàn được cái ống tủy được trong lần hẹn đó. Chúng ta sẽ đặt còn không, chúng ta trám tạm lại một vài ngày coi sao. Và thường á, thầy sẽ đặt cái canxi rosit mà lại không đông, đặt trong tủy từ lần hẹn thứ 2, lần hẹn thứ 3 khi mà thấy còn mũ. Và thì thầy thường sẽ đặt khoảng tầm 10 ngày. Và không phải là tất cả các ca nào thầy cũng sử dụng đặt canxi rosit, tức là thầy ít khi sử dụng. Các anh chị có câu hỏi nào khác không ạ? Bạn nữ ở dưới đó. Em muốn hỏi là trong mọi trường hợp thì thầy đều bơm rửa bằng dung dịch NaOxin ạ? Và câu thứ hai là trong trường hợp mà ống tủy rộng ấy, thì thầy vẫn kết thúc bằng cây 3004, vậy thì tạo hình nó có được? Ống tủy rộng thì cần gì tạo hình? In every cases you always use sodium hypochlorite for irrigation, isn't it? And in the case of open apex, if we use only number 30 for fine, so how can we do the mechanical shaping? Okay, so the main irrigant always sodium hypochlorite. We use sodium hypochlorite in all cases. Why? For 3 reasons. First, sodium hypochlorite dissolve organic materials. Second, it is disinfectant. Third, it is lubricant. So always we go for sodium hypochlorite. Thì thầy nói là tất cả các ca là thầy đều bơm rửa bằng NaOxin. Tại vì 3 đặc tính như sau. Cái thứ nhất á, là nó khử khuẩn, nó làm mà tan cái chất hữu cơ, và thứ ba là nó bôi trơn được ở trong tủy, tức là bôi trơn trong lúc mình chạy châm luôn á. And the second question for open apex, we will talk about open apex. Thì đối với những trường hợp mà chóp mở thì chúng ta sẽ nói vào buổi chiều. But if you ask me about large canal, if the canal, I show you a case where is the premolar with lesion, it is 0.7. So if the foramen is 0.7, how much you have to enlarge? Như vậy thì thầy nói là cái ca nãy thầy chiếu là cái răng của chóp nó mở là 0.7 mm. Như vậy với cái kích thước mở chóp mà nó hở ra 0.7 như vậy thì các anh chị phải tạo dạng hở ra đến bao nhiêu, tạo dạng đến số bao nhiêu nữa thì mới được. So in case of large foramen or large canals, we only need to disinfect, not to enlarge. So just I use 30 to smooth the walls, but the irrigation will clean the canal. Thì đối với những cái trường hợp mà ống tủy rộng thì việc của chúng ta là khử khuẩn làm sạch cho ống tủy, chứ không phải là tạo dạng. Thì thầy sẽ dùng cây 30 để làm trơn láng thành ống tủy thôi, và sau đó là thầy sẽ bơm rửa với cái quy trình bơm rửa đó. And remember why we are using files. The main reason for using files is to create a way for irrigation to clean the canals. So if the way is there and the canal is large, we don't need a lot of files. Thì cái mục đích, các anh chị phải nhớ là cái mục đích chúng ta sử dụng cái trong tàu dạng, trong máy, trong tay, thì mục đích là để tạo cái khoảng không vừa đủ để chúng ta dẫn được cái dung dịch bơm rửa xuống dưới đó. Còn nếu mà nó rộng sẵn rồi thì cũng không cần. Chắc là chúng ta nghỉ trưa đi, tại trễ giờ lắm rồi các anh chị. Nghe. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu lại là 1:30. Các anh chị sẽ hướng dẫn theo hướng dẫn của công ty. Em xin mời các anh chị và các bác sĩ